Xin chào cả nhà, đây là nhật ký Todai của Mỹ Hạnh, hay còn gọi là Mi Hang. Hiện tại đã là tuần thứ 4 kể từ khi mình bắt đầu học kỳ mới. Và hôm nay thì mình sẽ đi quay khuôn viên Komaba Todai cho mọi người cùng xem nhé. Hiện tại thì mình đang ở ga Komaba Todai Mae, tức là phía trước khuôn viên trường. Thì mình đang nhìn thấy có một cái cây hoa anh đào kép ở phía bên kia đường, nên là mình đang cố zoom lên để xem. Nhưng mà chắc là không được rõ lắm. Mình thì vừa mới xuống tàu, nhưng mà trước khi đi về nhà thì mình sẽ đi qua khuôn viên trường, khuôn viên Komaba để quay cho mọi người cùng xem. Bình thường thì sau khi xuống ga thì mình sẽ đi về phía bên tay trái, thì sẽ về gần phía ký túc xá của mình hơn. Nhưng hôm nay thì mình sẽ đi qua cổng phía bên tay phải. Đi xuống dưới chỗ cầu thang này thì mình sẽ thấy ngay cái cổng chính của khuôn viên Komaba. Nó nằm đối diện với cái cầu thang đi xuống này luôn. Đây mọi người có thể nhìn thấy là các bạn sinh viên đang đi vào trường. Thì khuôn viên Komaba này chủ yếu dành cho các bạn sinh viên đại học. Chứ còn học về thạc sĩ hoặc là tiến sĩ, tức là học cao học, thì thường sẽ học ở các khuôn viên khác. Chủ yếu là khuôn viên Hongo hoặc là một cái công viên Kashiwa, mình không nhớ lắm. Đại loại là khuôn viên khác, chỉ có cái khuôn viên Komaba này chủ yếu dành cho các bạn học đại học thôi. Thì mọi người có thể nhìn thấy cái tháp đồng hồ kia khá là giống, gần như là rất là giống với cả cái hội trường Yasuda ở bên Hongo, đúng không? Ở bên ngoài vừa nãy thì mọi người nhìn thấy cái biển màu vàng, đấy là chỉ mức độ Covid hiện tại. Thì cái clip này mình quay hồi tháng 4, vậy nên là tầm đó là cái mức độ Covid tại khuôn viên trường đang ở mức trung bình là màu vàng. Ở bên trong trường cũng có hoa anh đào kép này. Thì mọi người có thể nhìn thấy rất là nhiều những cái poster, những cái bảng quảng cáo. Thì đây là trên đây là ghi những cái nội dung về các cái chương trình diễn ra tại trường này, rồi là các câu lạc bộ. Chủ yếu là quảng bá về hoạt động của các câu lạc bộ trong trường. Mọi người có thể nhìn thấy hai bên đường rất là nhiều, từ ngay bên ngoài cổng cũng đã thấy rất là nhiều rồi. Thực ra thì khuôn viên này mình có vào một vài lần, chủ yếu là mình vào để đi ăn trưa. Tại vì là khuôn viên thì cũng khá là gần so với ký túc xá. Và thỉnh thoảng mình muốn ăn đồ nóng ấy, mình không muốn ăn đồ ăn nhanh tại siêu thị thì mình sẽ vào đây để ăn. Thì nhà ăn ở trong nhà ăn của Todai thì phục vụ cả bữa trưa lẫn bữa tối, vậy nên cũng khá là tiện. Sau khi đi vào cổng và rẽ vào tay phải thì men theo con đường chính này thì mình sẽ đi đến nhà ăn. Trên đường đi thì mọi người có thể nhìn thấy vẫn còn rất là nhiều những cái bảng poster, standee, quảng cáo về các hoạt động của câu lạc bộ cũng như là hoạt động của trường. Mình nghĩ là bởi vì năm học mới vừa mới bắt đầu, vậy nên là rất nhiều bạn tân sinh viên mới vào trường. Thì những cái bảng thông tin này rất là hữu ích và có thể thu hút nhiều bạn tân sinh viên vào các hoạt động của trường hơn. Nhưng thực sự là quá nhiều luôn so với các trường đại học trước mà mình từng học. Thì đây chính là nhà ăn của trường. Thì mọi người có thể thấy là nhà ăn ở bên khuôn viên Komaba thì nằm ở tầng 1 và có cửa kính bao quanh, mọi người có thể nhìn vào bên trong. Thì có rất nhiều bàn ghế ở bên trong này. Diện tích thì khá là tương đương với nhà ăn ở bên Hongo mà lần trước mình quay ở bên dưới tầng hầm ấy. Nhưng mà mình nghĩ là bên Hongo thì nó hiện đại hơn so với bên Komaba này. Bên Komaba này có vẻ cũ hơn. Lúc mà mình vào mình sử dụng bát đũa hay là khu vực quầy tính tiền các thứ thì nhìn nó cũng hơi cũ hơn so với bên Hongo một chút. Bên ngoài này thì là khuôn viên sử dụng chung, mọi người có thể ngồi học hay là ngồi nói chuyện với bạn bè. Thì có rất là nhiều bàn ghế hoặc là các dãy ghế ở bên dưới cũng tán cây xanh này. Nhìn rất là Hàn Quốc luôn, cực kỳ đẹp. Đối diện với đấy thì bên này sẽ là nhà sách, cửa hàng sách và cửa hàng văn phòng phẩm. Đối diện với nhà ăn thì sẽ là một đường cây cực kỳ đẹp luôn mọi người. Mình quay clip này nhìn nó không đẹp bằng bên ngoài đâu. Bên ngoài nó rất là đẹp, nhìn nó sâu hun hút, hai bên hàng cây vừa cao vừa xanh. Đây mình sẽ đi quay cho mọi người cùng xem. Cái đường cây này là một trong những cái đường cây mà mình thích nhất của Todai. Mặc dù ở bên Hongo cũng có, thế nhưng mà cái đường cây bên Hongo á, nó không được dài như thế này. Bên Hongo, bên chỗ mình học thì chắc chỉ tầm 100m, nhưng mà cái chỗ này thì chắc phải đến gần 1km. Mình không giỏi ước lượng lắm, nhưng mà đại khái là nó rất là dài. Mọi người có thể so sánh cái chiều cao của cây so với chiều cao của người đi đường thì mọi người có thể thấy là cây rất là cao. Tầm này thì là vẫn đang đầu mùa xuân, thế nên là cây rất là xanh luôn, lá xanh mơn mởn luôn. Đoạn này thì mình đang quay lung tung, tại vì đằng sau thì mình phát hiện có một cái cây cam và cam đang ra quả mọi người ạ. Có mấy quả cam
nhìn có vẻ không rõ lắm, thế nhưng mà ở bên ngoài thì nhìn rất là rõ nha. Có rất nhiều những quả cam chín to màu cam đó ở góc bên trên, nhưng mà không rõ lắm tại vì mình không nhìn rõ cái máy quay của mình, màn hình nó hơi nhỏ. Rồi cái này là mình liên tưởng đến cây xoài ở Đại học Khoa học Tự nhiên Hà Nội. Có những cây xoài mà trồng gần phòng thí nghiệm ấy thì rất là sai quả luôn. Mình biết chắc chắn là cây cam ở đây thì mọi người cũng sẽ không hái ăn đâu, bởi vì là kể cả hoa quả ở trong vườn của người Nhật thì người Nhật cũng không bao giờ ăn mọi người. Người Nhật ở bên này thì họ chỉ ăn hoa quả, hầu như là họ chỉ ăn hoa quả trồng tại vườn, trồng tại ruộng, tức là những cái nơi mà có kiểm tra về chất lượng đất hay là các thứ gì đấy. Rồi đấy là nông dân. Còn nếu như mà người bình thường thì họ sẽ chỉ ăn hoa quả trong siêu thị thôi, nơi mà có kiểm nghiệm về chất lượng tất cả các thứ, nồng độ phóng xạ và các thứ này kia, bởi vì họ cũng lo ngại về cái độ phóng xạ vẫn còn dư ở trong đất ấy. Nên là kể cả qua đây mọi người có thể thấy là nhà dân thì có rất nhiều cây ăn quả, vậy nhưng mà họ không ăn bao giờ. Họ cứ để nó ra quả xong rồi rụng ở dưới gốc cây, không bao giờ ăn luôn mọi người. Đi hết hàng cây đấy thì mình rẽ sang bên tay trái thì mình sẽ thấy có hai cái sân vận động ở đây, sân tennis và sân bóng đá. Cái đường hàng cây ở bên cạnh sân vận động này là cây hoa anh đào kép mọi người. Mọi người có thể nhìn thấy hoa anh đào nở ở đây, nhưng mà tầm này thì hoa cũng tàn mất rồi. Đây là một trong những cung đường ưa thích của người dân, tức là người dân xung quanh đây họ cũng đi vào đây này. Họ ở đây như là một cái chỗ để tập thể dục hoặc là dắt chó đi dạo ấy, giống như ở Bách Khoa hay là Khoa học Tự nhiên thì mình cũng thấy là tầm chiều thì cũng có các bà các cô đi vào đi tập thể dục. Thì ở đây cũng vậy, họ đi dạo xung quanh tại vì là cây cối rất là nhiều, bóng mát rất là nhiều, mà tầm này hoa nở cũng đẹp nữa. Rồi mọi người có thể xem các cái trận đấu hoặc là dắt chó đi dạo xung quanh. Thỉnh thoảng vào đây thì mình sẽ gặp những chú chó Shiba hay là Husky rất là đáng yêu. Đây mọi người có thể nhìn thấy ở dưới đây là hoa đã rụng rồi này, hoa rụng phủ kín những cái gốc cây như thế này. Đi xuống dưới cái cầu thang này thì mình sẽ rẽ sang tay trái. Thì mọi người có thể thấy là mình cứ rẽ trái vài lần thì gần như là mình đi thành một vòng tròn ấy. Thì sau khi mình rẽ trái này thì cái con đường nhỏ này sẽ dẫn thẳng ra một cái cổng nhỏ. Cái cổng này thì đối diện với ga tàu luôn mọi người. Phía đằng sau của con đường này, phía đằng sau lưng thì vẫn còn một cái khu nữa. Và khuôn viên của Komaba thì thực sự rất là rộng, tại vì là Komaba nó không phải là nằm ở khu trung tâm giống như là Hongo, nên là mình cảm giác như là diện tích của nó còn rộng hơn cả Hongo nữa. Có một lần mình đã thử đi vòng xung quanh Komaba rồi, tức là mình chỉ đi ngoài đường thôi mọi người. Đi vòng xung quanh cũng mất khá là nhiều thời gian để đi hết một vòng xung quanh khuôn viên trường. Có một điều mình cực kỳ thích ở Nhật đấy là rất là nhiều cây bóng mát, tỷ lệ cây xanh rất là cao, nên mọi người có thể nhìn thấy ở trong trường nhưng mà cảm giác như là ở trong rừng ấy. Rất là nhiều cây luôn. Hôm trước thì mình còn thấy có một người ngồi ở đây câu cá nữa này, tại vì bên cạnh có một cái kênh nhỏ nhỏ. Đây có người luôn này, ngồi đây câu cá. Đây, thì thẳng cái con đường kia đối diện sẽ là ga tàu. Bởi bình thường thì ga tàu sẽ có ít nhất là 2 cửa. Không, cũng có ga một cửa, nhưng mà hầu như là sẽ có mỗi ga sẽ có 2 cửa hoặc là nhiều cửa hơn nữa đối với những ga to. Thì mình đang vòng trở lại cái cây hoa anh đào lúc đầu mà mình zoom với mọi người. Mình đi thẳng ra đây để quay cho rõ, nhưng mà không chắc là có quay được rõ hơn so với vừa nãy không. Này, đứng từ dưới quay lên thì hoa anh đào kép thì nở sau hoa anh đào thường nha mọi người. Thường là nó sẽ nở sau. Hoa anh đào kép thì nó nở thành từng chùm rất là to, nên là nhiều lúc cành hoa nó cứ chĩu xuống hay là cứ trúc xuống dưới ấy, bởi vì là nó nặng quá nên là nó không thể nâng lên được. Nên là hầu như là lá ở bên trên, còn hoa thì lại ở bên dưới. Rồi bây giờ thì mình sẽ quay trở về nhà. Đi thẳng con đường kia là tới ký túc xá rồi. Rất là nhanh, chưa tới 100m đâu, mình nghĩ là không tới 100m. Vậy thôi nha, bye bye cả nhà. Hẹn gặp lại mọi người ở video tiếp theo. Bye bye. Quên mất thêm một cảnh quay ở bên trong sân ký túc xá cho mọi người xem nữa. Bye bye.